Trong thế giới hậu tận thế này, En là một người sống sót đơn độc, sống trong một trang trại cùng với chú chó của mình. Cô thường đến một thị trấn đổ nát để thu thập vật tư, luôn đảm bảo che kín toàn bộ cơ thể để bảo vệ khỏi phóng xạ và mang theo một bình oxy để tránh hít thở không khí ô nhiễm. Trang trại của En nằm trong một thung lũng, vì vậy cô phải đi một quãng đường dài mỗi khi đến thị trấn. Nhưng sự vất vả đó là xứng đáng để được an toàn. Dường như thung lũng này không bị ô nhiễm. Sau mỗi chuyến đi kiếm vật tư, cô cũng đảm bảo tắm rửa cơ thể thật kỹ. Vào ban đêm, chú chó ngủ cùng giường với cô để giúp cô vơi đi nỗi cô đơn. Hầu hết thời gian cô đều khá buồn chán. Công việc hàng ngày của cô bao gồm kiểm tra gia súc trong trang trại, hàng rào và những cái bẫy cô đặt trong rừng. Chú chó giúp cô tìm kiếm thỏ bằng cách lần theo mùi của chúng. Một ngày nọ, En bị sốc khi phát hiện một chiếc xe bị bỏ lại trên đường. Cô đến gần hơn để điều tra, nhưng đúng lúc đó, chú chó của cô cảnh báo về một sự hiện diện gần đó. Họ chạy trốn vào bụi cỏ cao và quan sát. Một người đàn ông mặc đồ bảo hộ đến lấy chiếc xe kéo của mình trước khi tiếp tục hành trình. Bị sốc trước sự hiện diện của một người sống sót khác, En bí mật đi theo anh ta. Chàng trai sử dụng một thiết bị để xác nhận khu vực này không có phóng xạ. Và cuối cùng, anh ta tháo mũ bảo hiểm ra để hít thở không khí trong lành. En quan sát gần hét lên trong sự phấn khích khi anh ta cởi bộ đồ bảo hộ của mình. Khi En bước ra khỏi chỗ nấp, cô thấy Gun đang tắm dưới thác nước. Cô vội vàng bảo anh ta ra khỏi đó, nhưng vì cô đang mang theo khẩu súng săn, Gun nghĩ rằng cô đang đe dọa anh. Anh ta chĩa súng của mình về phía cô. Để đáp trả, anh ta bắn chỉ thiên trong khi yêu cầu cho biết những người khác đang ở đâu. Vì vậy, En giơ tay lên và cảnh báo anh ta rằng nước đã bị ô nhiễm. Gun kinh hãi vội chạy về xe kéo của mình và dùng thiết bị để xác nhận rằng anh ta đã tắm trong phóng xạ. Khi anh ta bắt đầu nôn mửa, anh ta vội vã lấy một ống tiêm chứa thuốc và tuyệt vọng nhờ En tiêm cho mình. Tiếng la hét của anh ta khiến cô cảnh giác, vì vậy anh ta ném súng của mình đi, thề rằng sẽ không làm hại cô. En tiêm cho anh ta và đề nghị đưa anh ta về nhà cô. Gun giải thích rằng anh ta sẽ cần thuốc mỗi ngày một lần và nhờ cô đốt quần áo của anh. Anh ta che cơ thể mình lại trước khi đi theo cô, cũng như nhờ cô thiêu xác anh nếu anh chết ở trang trại. En tắm cho Gun bằng nước sạch, cẩn thận kỳ cọ cho anh ta. Sau đó, cô phải dìu anh ta lên giường vì anh ta gần như không thể đi lại. Sáng hôm sau, En quay lại chiếc xe kéo và thu dọn đồ đạc của Gun, bao gồm cả những bức ảnh của anh với một người phụ nữ. Nhiều ngày trôi qua, En tiếp tục chăm sóc cho Gun, luôn kiểm tra nhiệt độ của anh, cho anh ăn những món ngon và tiêm thuốc cho anh. Vào ban đêm, cô không thể ngủ được vì cô có thể nghe thấy tiếng giường của anh rung lên khi cơ thể anh run rẩy vì sốt. Vì vậy, cô đã dành nhiều giờ đắp khăn ướt lên người anh để giúp anh hạ sốt. Sau khi vô tình ngủ thiếp đi bên cạnh Gun, En tỉnh dậy và cầu nguyện cho anh bình phục. Cô cũng đến nhà nguyện để chơi đàn organ như một phần của lời cầu nguyện của mình. Cuối cùng, Gun bình phục và có thể ra khỏi giường, mặc dù En vẫn phải giúp anh đi lại. Cô giải thích rằng cha cô đã bảo gia đình ở lại trang trại vì thung lũng sẽ bảo vệ họ. Gia đình cô đã rời đi một ngày để tìm kiếm những người sống sót khác và không bao giờ quay trở lại. Gun không thể hiểu tại sao thung lũng lại không bị ô nhiễm, và việc không có lời giải thích thực sự khiến anh khó chịu. Nhưng En đã làm anh phân tâm bằng một cái ôm. Sáng hôm sau, Gun nhận thấy En đang chăm sóc cây cối bằng tay, vì vậy anh kiểm tra thư viện của ngôi nhà và đọc một số tài liệu về nông nghiệp. Sau đó, anh đến gần En, mặc dù anh vẫn còn quá yếu để giúp cô. Cô nói với anh rằng cô không thể sử dụng máy kéo vì nó đã hết xăng và các máy bơm không có điện. Gun chỉ cho cô cách vận hành máy bơm bằng tay. Vì vậy, En vội vã đến trạm xăng và rất vui mừng khi cuối cùng cũng lấy được xăng. Tại nhà, Gun quan sát cô từ xa bằng ống ngắm của súng. Một lúc sau, En đang vui vẻ chăm sóc mùa màng bằng máy kéo và chú chó hào hứng đuổi theo nó. Tối hôm đó trong bữa ăn, Gun quan sát En cầu nguyện trước khi ăn. Sau đó, anh kể cho cô rằng anh đã sống sót bởi vì khi sự cố xảy ra, anh đang làm việc trong một hầm trú ẩn của chính phủ với tư cách là một nhà nghiên cứu. Cuối cùng anh đã rời khỏi hầm trú ẩn vì cảm thấy bị mắc kẹt và muốn có một cuộc sống thực sự trở lại. En tự hỏi liệu anh có đang tìm vợ mình không và đề cập đến những bức ảnh, nhưng Gun nói rằng người phụ nữ đó không phải là vợ anh. Khi đến giờ đi ngủ, En cố tình để cửa mở. Gun để ý đến đôi chân trần của cô nhưng vẫn đi về phòng của mình. Ngày hôm sau, En đi câu cá ở ao và nhân cơ hội đi bơi, thường xuyên trao đổi ánh mắt với Gun khi anh đang quan sát cô. Sau đó, họ cùng nhau nấu cá và En giải thích rằng cái ao có cùng một mạch nước với giếng, được cho là nằm dưới lòng đất. Cái ao sẽ đóng băng vào mùa đông, và En giải thích lần trước đã khó khăn như thế nào để sống sót vì máy phát điện trong nhà cô đã bị hỏng. Khi họ quay lại, Gun kiểm tra máy phát điện và xác nhận rằng động cơ đã bị cháy. En tự trách mình vì đã kết nối đầu DVD, nhưng Gun nói với cô rằng máy phát điện đã rất cũ và dù sao thì nó cũng sẽ hỏng thôi.
Sau đó, Anne nói đùa về các dự án trường học với khoai tây, điều này đã cho Gun một ý tưởng. Họ đến thác nước và khi thấy kích thước của nó, Gun xác nhận anh có thể xây dựng một bánh xe nước có thể cung cấp năng lượng cho máy phát điện. Anh sẽ cần rất nhiều gỗ để làm điều đó, vì vậy anh muốn dỡ bỏ nhà nguyện. Anne phản đối ý tưởng này và giải thích rằng cha cô đã xây dựng nhà nguyện đó để ông có thể giảng đạo vào mỗi chủ nhật. Cô tin rằng thung lũng không bị ô nhiễm vì nhà nguyện đã bảo vệ nó. Gun chỉ ra rằng cha cô hoặc Chúa có thể đã để lại nhà nguyện để họ có thể bắt đầu lại, nhưng Anne vẫn từ chối. Đêm đó, con chó không ngừng sủa vào cửa vì một lý do nào đó. Sáng hôm sau, Anne làm những công việc thường ngày của mình, còn Gun thì bảo trì các máy móc. Sau đó, anh đến một khu chợ ven đường để lấy đồ. Khi Anne đến chỗ anh, cô phát hiện anh đã say mềm. Gun ném các hộp xung quanh, nói rằng anh đã tìm hiểu về sở thích của cô bằng cách để ý những thứ cô đã dùng hết và những gì cô để lại. Đêm đó, Anne cố gắng giúp anh lên giường và Gun nổi cáu, đẩy cô vào tường khi anh nói rằng anh không cần sự giúp đỡ mọi lúc. Anne sợ hãi chạy về phòng của mình. Ngày hôm sau, Gun cố gắng nhặt trứng từ trang trại nhưng không tìm thấy gì. Anh xin lỗi Anne vì hành vi của mình. Một thời gian sau, Anne đến nhà nguyện để chơi đàn organ và nhận thấy có người đang quan sát cô từ xa, nhưng người đó đã biến mất khi cô đi ra. Cho rằng đó là Gun, Anne đến trang trại để nói với anh rằng anh có thể nghe cô chơi đàn. Tuy nhiên, Gun nói rằng anh không hề đến gần nhà nguyện. Vào buổi tối, họ có một bữa tối đáng yêu với rượu ngon và khiêu vũ cùng nhau. Họ cuối cùng đã hôn nhau, nhưng trước khi mọi chuyện có thể đi xa hơn, Gun đã dừng nụ hôn và cảm ơn Anne vì bữa tối trước khi về phòng ngủ của mình. Vài phút sau, Gun kiểm tra Anne trong phòng cô và cô ngay lập tức cởi váy. Tuy nhiên, Gun lại bắt cô mặc lại đồ. Anne buồn bã và tự hỏi mình đã làm gì sai. Gun trấn an cô rằng anh bị cô thu hút, nhưng việc thân mật sẽ làm thay đổi mọi thứ và anh nghĩ họ cần thêm thời gian. Sáng hôm sau, Anne nói với Gun rằng anh có thể lấy nhà nguyện, nhưng Gun từ chối vì anh không muốn làm cô buồn lòng lần nữa. Một thời gian sau, khi Anne đang kiểm tra bẫy, chú chó của cô đột nhiên vừa sủa vừa chạy lên đồi. Anh bắt đầu đi theo và bị sốc khi tìm thấy một người đàn ông tên là Caleb, người thề rằng anh ta không có ý xấu và chỉ muốn xin một ít nước. Anne đưa Caleb đến trang trại và phải ngăn Gun bắn anh ta. Sau đó, Gun dùng thiết bị của mình để kiểm tra phóng xạ trên người Caleb, trong khi Caleb thừa nhận rằng anh đã trộm trứng. Anh sợ không dám xin vì mọi người không phải lúc nào cũng chào đón. Caleb đã sống sót sau thảm họa vì anh là một công nhân mỏ và đang ở dưới lòng đất khi nó xảy ra. Các đồng nghiệp của anh đã đi ra ngoài để tìm gia đình của họ nhưng không bao giờ quay lại. Anh dự định tiếp tục đi về phía nam và hỏi hai người liệu anh có thể ở lại qua đêm không, hứa sẽ rời đi vào buổi sáng. Thiết bị phát hiện một ít phóng xạ trên người Caleb, người thừa nhận rằng anh đang yếu và đã nôn vài lần. Gun đồng ý cho anh ở lại vài ngày để anh có thể hồi phục. Caleb bắt đầu dựng lều, nhưng Anne thuyết phục Gun cho anh ở trong nhà. Trong bữa trưa, Caleb cầu nguyện cùng Anne và cười vì không thể tin rằng mình đã đi được đến đây. Anh kể một vài câu chuyện về những chuyến đi của mình, và Gun cũng vậy, nhắc đến một cậu bé thiếu niên đã trộm thức ăn từ xe kéo của anh. Cậu bé đã nôn mửa khắp đồ đạc của anh và bị bệnh nặng do nhiễm phóng xạ đến nỗi đã cầu xin Gun kết liễu mình. Tuy nhiên, Gun đã từ chối giết cậu bé và bỏ mặc cậu ở ven đường cho đến chết. Đáp lại, Caleb chia sẻ rằng các đồng nghiệp của anh không thực sự bỏ rơi anh. Một trong những người đàn ông đã cố gắng rời khỏi hầm mỏ, nhưng những người khác không cho phép vì sợ rằng phóng xạ sẽ lọt vào khi mở cửa. Điều này khiến người đàn ông nổi điên và giết chết hầu hết mọi người trước khi anh ta cũng gục chết. Anne bày tỏ sự thông cảm với anh và Gun cảm thấy tổn thương vì cô đã không làm điều tương tự với anh. Anne dẫn Caleb đi tham quan ngôi nhà. Gun mắng cô vì đã quá thân thiện với một người lạ. Anne phản bác lại, giải thích rằng đã khó khăn như thế nào khi phải đối mặt với sự biến mất của gia đình và phải tự mình sống sót. Gun cuối cùng thừa nhận rằng anh đã giết cậu bé đó và phỏng đoán rằng đó là anh trai của Anne. Anh xin lỗi và khóc, nhưng cô nói với anh rằng không sao cả. Một thời gian sau, Gun và Caleb cùng nhau đi săn. Họ thảo luận về một số tín hiệu radio nói về một cộng đồng ở phía nam. Mục tiêu của Caleb là tìm ra nó, nhưng Gun nghĩ rằng không còn ai ở đó. Lúc đó, một con gà Tây xuất hiện gần đó và Caleb nói rằng ai giết nó trước sẽ có được Anne. Gun tức giận và Caleb cười, thề rằng anh chỉ đùa thôi. Trong khi họ đuổi theo con gà Tây, Gun kể cho Caleb về ý tưởng bánh xe nước của mình và lý do tại sao anh không thể xây dựng nó. Cuối cùng, Gun đã bắn được con gà Tây trước. Tối hôm đó, họ ăn tối với món gà Tây. Caleb nhắc đến bánh xe nước, khiến mọi người khó xử. Anh cố gắng nghĩ ra những cách khác để lấy vật liệu, nhưng họ không có dụng cụ để chặt cây và những tòa nhà không bị ô nhiễm khác trong khu vực không được làm bằng gỗ. Caleb chỉ ra rằng nhà nguyện là lựa chọn duy nhất của họ để xây dựng lại. Điều này buộc Anne phải đồng ý.
Ngày hôm sau, bộ ba cùng nhau tháo dỡ nhà thờ. Trong khi họ làm việc, Caleb và Anne liên tục trao đổi ánh mắt. Trong vài ngày tiếp theo, họ cùng nhau xây dựng bánh xe dưới sự hướng dẫn của Gunn, nhưng anh trở nên khó chịu khi nhận thấy rằng những cái nhìn của Caleb và Anne đang biến thành sự tán tỉnh thực sự. Cả nhóm cũng lái xe dọc con đường để lấy tất cả các giày cát từ các cột điện. Sau đó, Anne rất buồn bã đến thăm tàn tích của nhà thờ và Caleb cố gắng an ủi cô bằng cách mời cô đi dạo cùng nhau. Anh kể cho cô rằng cha anh đã cố gắng trở thành một nhà truyền giáo, nhưng cuối cùng lại chọn phụ nữ và rượu. Caleb đã không đến nhà thờ trong nhiều năm, nhưng đức tin của anh chưa bao giờ rời bỏ anh. Anh nghĩ rằng đức tin là thứ bảo vệ thung lũng, và tại sao anh và Anne được chọn để xây dựng lại. Anne rất vui khi cuối cùng cũng có người hiểu mình, vì Gunn không phải là người có tín ngưỡng. Khi họ trở về trang trại, Gunn quan sát họ với sự ghen tuông rõ ràng. Đêm đó, Gunn nói với Anne rằng cô nên đến với Caleb vì anh hiểu rằng cô cần khám phá thay vì chờ đợi anh. Anne khóc, không hiểu tại sao Gunn lại đột nhiên từ chối cô. Gunn tiếp tục khẳng định rằng không sao cả và nói rằng hai người da trắng nên ở bên nhau. Nhiều ngày tiếp tục trôi qua, mọi người đều làm việc trên bánh xe, trong khi Anne vẫn tự hỏi phải làm gì với những người đàn ông trong cuộc đời mình. Để lắp đặt nửa đầu của bánh xe, Caleb mặc bộ đồ bảo hộ và liều mình xuống vùng nước bị ô nhiễm. Điều này giúp họ đạt được những tiến bộ lớn. Đêm đó, họ ăn mừng công việc của mình với rượu, âm nhạc và bài bạc. Họ cuối cùng đã nhảy xuống ao và chơi trò tìm trai. Tuy nhiên, Gunn cảm thấy những người thừa vì những người khác liên tục trao đổi ánh mắt và hợp tác với nhau. Trên đường trở về trang trại, Gunn suy sụp và nói với Anne rằng anh yêu cô, nhưng anh không nói gì đáp lại. Tại nhà, Anne lên giường với Gunn, tuy nhiên, anh say đến nỗi ngay lập tức ngủ thiếp đi. Mệt mỏi vì chờ đợi Gunn và đối phó với vấn đề nghiện rượu của anh, Anne đến với Caleb và họ đã thân mật trong phòng tắm. Sáng hôm sau trong bữa ăn, Caleb nhẹ nhàng xoa đầu Anne trước mặt Gunn và cô cảm thấy khó xử đến mức phải rời khỏi bàn ăn. Hai người đàn ông đồng ý tiếp tục làm việc mà không có cô, nhưng họ vẫn thảo luận về việc cô đặc biệt như thế nào. Caleb tự hỏi liệu Gunn có ước rằng anh chưa bao giờ xuất hiện không, nhưng Gunn phủ nhận điều đó, nói rằng anh sẽ hoàn thành bánh xe nhờ có Caleb. Điều này khiến Caleb bật cười. Anh nói rằng anh không tin lời của Gunn và anh có thể nhận ra Gunn đang ghen. Anh thậm chí còn thừa nhận rằng mình có thể sẽ ở lại trang trại thay vì tìm kiếm cộng đồng. Vào buổi chiều, Caleb lại mặc bộ đồ bảo hộ để giúp Gunn hoàn thành dự án. Họ cẩn thận lắp đặt những bộ phận cuối cùng và chẳng mấy chốc bánh xe đã hoạt động hoàn hảo. Sau một bàn ăn mừng ngắn, Caleb bắt đầu leo lên và bị trượt chân trên những tảng đá ướt. May mắn là Gunn đã giữ chặt sợi dây, giúp anh không bị ngã. Sau đó, Caleb an toàn leo lên đến đỉnh, chỉ để rồi lại trượt chân. Gunn nắm lấy sợi dây vào giây cuối cùng, nhưng không di chuyển. Anh trao đổi một cái nhìn nghiêm túc với Caleb khi anh phân vân không biết phải làm gì. Một lúc sau, Gunn trở về trang trại và Anne cố gắng xin lỗi về chuyện đêm qua. Gunn ngắt lời cô để giải thích rằng Caleb đã rời đi để tìm kiếm cộng đồng ở phía nam. Anh không tin và đi tìm anh, nhưng dù cô chạy bao xa, cô cũng không thể tìm thấy anh. Gunn hoàn thành tất cả các kết nối và trang trại cuối cùng đã có điện. Khi Anne trở về, cô phát hiện ra rằng Gunn đã chuyển cây đàn organ đến nhà kho. Cô ngồi xuống chơi đàn và Gunn vui vẻ thưởng thức âm nhạc của cô. Hãy nhớ đăng ký và bật thông báo để bạn có thể xem thêm nhiều video như thế này. Cảm ơn các bạn đã xem.